Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Tiếp tục với đề tài Kung Fu, ở tập trước mình đã tìm hiểu về khởi đầu của dòng phim Kung Fu yêu nước cũng như sự thoái trào của dòng phim này vào cuối những năm 90. Sau đó Kung Fu dần tách ra nhiều ngã rẽ mới. Nhánh đầu tiên là dòng phim điện ảnh đậm tính nghệ thuật mà đại diện tiêu biểu là Ngọa Hổ Tàng Long của Lý An. Không còn mang tính chất hào hùng như những bộ phim Hồng Kông. Bộ phim sử dụng nhạc nền là sự kết hợp giữa nhạc cụ phương Tây và nhạc cụ cổ truyền Trung Quốc với giai điệu buồn man mác. Còn nội dung quay trở lại với những đại hiệp hư cấu thay vì những anh hùng dân tộc. Tuy vậy, Ngọa Hổ Tàng Long vẫn giữ lại được phần xương sống của dòng phim Kung Fu là những cảnh chiến đấu với những đặc điểm như tiếng trống phụ họa, tiếng hô, tiếng thi triển quyền cước, ví dụ như trong cảnh này. Hoặc ở cảnh này, tuy không còn tiếng trống nhưng âm nhạc vẫn giữ vai trò bổ trợ cho cảnh phim. Nếu tách bản nhạc ra khỏi cảnh phim thì chỉ là một đoạn nhạc không có giai điệu cụ thể. Nhưng khi hình ảnh xuất hiện, mình sẽ nghe thấy hai bè, một bè tĩnh lặng như Lý Mộ Bạch, một bè vội vã tượng trưng cho tuổi trẻ của Ngọc Kiều Long. Cứ như vậy, âm nhạc và hành động bổ sung cho nhau, như âm và dương, tạo nên một cảnh phim tuyệt đẹp. Những bộ phim nghệ thuật khác như Anh Hùng, Thập Diện Mai Phục, Nhất Đại Tông Sư cũng theo công thức này. Những cảnh chiến đấu vẫn giữ nguyên những đặc điểm của một bộ phim Kung Fu cổ điển với tiếng chưởng pháp, tiếng vũ khí, tiếng trống và tiếng nhạc nhẹ hòa làm một với cảnh hành động. Những đặc điểm về âm nhạc này cũng là điểm khác biệt giữa dòng phim Kung Fu của người Trung Quốc so với nhánh thứ hai, những bộ phim lấy cảm hứng từ Kung Fu của Hollywood. Ví dụ như Kill Bill của Tarantino, hay Kung Fu Panda với những cảnh chiến đấu có giai điệu sôi động. Nắm bắt được đặc điểm cốt lõi này, trong phim Ma Trận, nửa đầu cảnh phim Kung Fu đã được làm theo phong cách rất truyền thống. Nhưng chỉ có nửa đầu thôi. Trong khi đó ở Trung Quốc và Hồng Kông, những bộ phim về đề tài Kung Fu không còn đủ sức hấp dẫn như trước, mà thay vào đó là những bộ phim về đề tài đặc cảnh. Tuy vậy, nhưng vẫn có một ngoại lệ hiếm hoi là loạt phim Diệp Vấn. Nhạc phim vẫn bám sát theo công thức cũ với tiếng hô, tiếng quyền cước và nhạc nền phụ họa. Âm nhạc giờ là sự kết hợp giữa Đông và Tây để tăng thêm kịch tính.
Tuy nhiên, khán giả xem phim chủ yếu vì những màn đấu võ hơn là vì thông điệp yêu nước đằng sau đó. Đáng tiếc, sau phần 1 và phần 2 rất thành công, bộ phim bắt đầu xuống dốc ở phần 3 và phần 4, đồng thời cũng đặt dấu chấm hết cho dòng phim Kung Fu yêu nước tại đó. Ngoài ra còn một trường hợp ngoại lệ khác, đó là Tuyệt đỉnh Kung Fu của Châu Tinh Trì. Không còn sử dụng hình ảnh những anh hùng lịch sử, bộ phim kể về một thanh niên bình thường, tình cờ nhặt được bí kíp mà trở thành cao thủ. Và âm nhạc dĩ nhiên vẫn giữ lại những yếu tố truyền thống như tiếng trống, tiếng nhạc cụ cổ truyền, tiếng quyền cước, nhưng thêm vào đó những phân đoạn mang yếu tố hiện đại cho những cảnh phim thêm phần kịch tính. Với sự hài hước và tình cảm, bộ phim như một làn gió mới cho dòng phim Kung Fu trước giờ vẫn rất nghiêm túc và bạo lực. Cộng thêm một nhân vật chính, Tinh Tinh, có xuất thân bình thường, nhiều tật xấu nhưng vẫn còn lương tri, Kung Fu trở nên gần gũi hơn, khán giả có thể thấy bản thân trong nhân vật Tinh này, một con người không hoàn hảo với đầy khiếm khuyết. Nhưng nhờ sự lương thiện còn sót lại, sự nỗ lực, cộng thêm chút may mắn, sau cùng vẫn có thể trở thành một đại cao thủ. 你啲咩掌法？你想學，我教你啊！我輸咗。 Một dòng phim trải dài hơn nửa thập kỷ với những thăng trầm theo vận mệnh của cả một dân tộc. Từ những tuồng tích hồ quảng, trở thành niềm tự hào của một đất nước sau một thế kỷ tủi nhục, rồi trở thành phương tiện để đất nước đó thể hiện tham vọng bá chủ thế giới, rồi sau đó lại dần đi đến điểm thoái trào. Dù vậy, cô tin rằng khi những bản nhạc như Hoàng Phi Hồng còn khiến tim mình rộn ràng, thì sức hấp dẫn của Kung Fu vẫn còn đó. Chỉ là tới lúc, có lẽ Kung Fu nên quay về với bản chất của chính nó, thay vì phục vụ cho mục đích chính trị. Vậy bản chất của Kung Fu là gì? Những nhân vật của Kim Dung, những đại hiệp, những anh hùng dân tộc trên màn ảnh chẳng phải đều có chung một khát vọng đó sao? Và khát vọng đó chắc chắn không phải là khát vọng bá chủ thế giới như nhiều người lầm tưởng. Hãy kết thúc tập hôm nay bằng cảnh cuối phim Tuyệt đỉnh Kung Fu. Sau khi đạt đến trình độ Kung Fu thượng thừa, thay vì đánh Đông dẹp Bắc, bá chủ thiên hạ, nhân vật Tinh lại quyết định quay về mở một cửa hàng bán kẹo. Loại kẹo 7 màu mà anh từng được người bạn thời thơ ấu tặng lúc nhỏ. Cây kẹo nhỏ bé vậy, mà là đại diện cho giấc mơ của Tinh, của một đại cao thủ. Và khát vọng của một đời người có lẽ cũng nhỏ bé chừng ấy thôi.千难万难。